nếu họ có cái cảm xúc lên đỉnh là 5 phút, vậy thì có phải là bằng cái cảm xúc của người khác làm tình 60 lần không? Một người làm tình 1 lần nhưng mà đem lại cái chất lượng bằng người khác làm 60 lần. Đó chính là cái câu hỏi các bạn sẽ phải trả lời khi mà các bạn đang ở cái cấp độ là các bạn thỏa mãn bên kia rồi, nhưng mà mình không biết mình tìm cái gì tiếp theo. Ở đây ai biết về cái tháp nhu cầu, tháp Maslow? Ok, mọi người biết là tháp nhu cầu đó là điều tuyệt vời đó. Vậy mọi người có biết là ở trong tình dục nó cũng có một cái tháp nhu cầu không? Tại vì cái tháp này là do mình phát hiện ra, và mình mong muốn sau này người ta sẽ gọi tháp này là tháp Khôi. Giờ tạm thời bỏ cái đối tác qua một bên đi ha. Đây là coi nó như một cái con đường mà mình từ cái lúc dậy thì cho đến lúc chết đi mình vẫn đi trên cái con đường đó. Thì trên cái con đường đó là cái con đường đi từ dưới tháp lên trên đỉnh cao. Ở mỗi một tầng tháp á, mình sẽ phải giải quyết một cái nhu cầu. Khi giải quyết được cái nhu cầu thấp nhất rồi thì theo như quy luật xuất hiện cái nhu cầu cao hơn. Giải quyết được nhu cầu cao hơn, chúng ta lại xuất hiện thêm một cái nhu cầu khác cao hơn nữa. Đó, nó là như vậy. Cho nên khi mà anh em đang thắc mắc cái câu hỏi nào á, thì đó chính là anh em đang kẹt ở một cái tầng của cái nhu cầu tình dục. Vậy thì cái nhu cầu thấp nhất của cái tháp nhu cầu tình dục là cái gì? Đó anh em biết. Thể xác, xuất tinh. Thể xác, xuất tinh. Đúng rồi. Cái tầng thấp nhất của một người đàn ông đó là giải quyết nhu cầu phải có đối tượng trước đã. Đó là lý do chúng ta phải đi học dating coach để có nguồn phong phú. Rồi. Bóp bánh trả tiền dễ hơn. Đúng. Cái đó tùy. Dễ nhất môn. Nhưng mà bóp bánh trả tiền thì không có thể hiện được kỹ năng của mình, không có thể hiện được cảm xúc của mình. Mỗi người sẽ có một cái nhu cầu khác nhau. Cũng giống như người bạn của Giang, ở cái Giang có một người bạn đó là suốt ngày chỉ nghĩ đến chuyện đó không, thì lúc đó cái tầng của họ đang ở cái mức thấp nhất, họ chỉ muốn giải quyết thôi. Thậm chí khi mà giải quyết được rồi thì cho dù đó là nam nữ hay là heo bò gà hay là gì cũng được, miễn sao giải quyết được rồi. Sau khi có đối tác thường xuyên rồi, lúc đó sẽ tự động nó sẽ xuất hiện nhu cầu cao hơn. Nhu cầu cao hơn đó tiếp theo đó là gì? Mọi người nghĩ thử coi, nhu cầu cao hơn đó là đồng điệu. Chưa tới. Thỏa mãn đối phương. Lâu dài. Thỏa mãn đối phương. Chính xác, lâu dài chứ chưa thỏa mãn đâu. Đúng rồi. Lúc đó người ta cần giải quyết cái nhu cầu là tại sao tôi bị sớm. Mọi người nên hiểu là cái câu chuyện sớm đó là tại vì mọi người đang trẻ cho nên đa số mọi người không gặp. Nhưng mà mọi người sẽ... Cái câu hỏi sớm ở đây là làm sao nào? Cái câu hỏi sớm ở đây là tại sao chuyện nó xảy ra với tôi? Và tôi không kiểm soát được. Cái câu chuyện sớm đối với mọi người á, nó giống như một cái trò roulette Nga, cái trò súng cò quay Nga. Bạn có chắc là cái lần tiếp theo đó bạn không bị sớm không? Không ai kiểm soát được hết. Đa số mọi người không kiểm soát được chuyện đó. Nó xảy ra và nó xảy ra chứ mình không biết được. Và đến khi nào các bạn khẳng định được là ok, lần tới là tôi không có sớm, lần tới tôi biểu diễn như bình thường, và lần tới nó diễn ra đúng như bình thường, thì lúc đó bạn sẽ xuất hiện nhu cầu tiếp theo. Là bạn đã vượt qua được cái tầng tiếp theo rồi, bạn sẽ xuất hiện một cái nhu cầu khác cao hơn. Cao hơn đó là cái gì? Đối với một số người họ có nhu cầu kích thước, họ muốn to hơn, họ muốn dài hơn. Và có cả một cái thị trường tỷ đô để phục vụ cái thang nhu cầu này. Không, độ bi đó nó là một cái khác. Ở đây người ta cần về kích thước. Có nhiều cách. Thì bởi vậy anh mới nói là có thị trường tỷ đô để phục vụ. Nó có 1001 cách để phục vụ cái nhu cầu này của người đàn ông. Câu của em hầu hết không có tác dụng là đúng. Nhưng mà đúng ở chỗ là hầu hết không có tác dụng. Cái thứ hai nữa là những phương pháp nào có tác dụng thì tác dụng của nó hạn chế ở mức độ nhất định, chứ không phải là giống như quảng cáo. Quảng cáo có nghĩa là tăng 10cm trong vòng 7 ngày, kiểu như vậy. Nhưng mà nếu mà các bạn có một cái mong muốn hợp lý là tăng 10-20% độ dài và độ to,
trong vòng 1 năm đến 2 năm thì ok. Đó là câu hỏi anh trả lời được sau mất khoảng 2 đến 3 năm tìm hiểu. Rồi, tiếp theo khi mà to rồi, dài rồi, lâu rồi thì lúc đó nhu cầu gì tiếp theo? Lúc đó mới đến cái nhu cầu mà nãy giờ chúng ta nói là nhu cầu thỏa mãn đối tác, thỏa mãn bạn tình. Và khi mà mọi người hiểu được cái quy luật này rồi thì mọi người sẽ hiểu là tại sao chúng ta phải thỏa mãn bản thân trước, rồi sau đó mới đến đối tác. Mình phải giải quyết cái nhu cầu của mình trước đã chứ. Mình phải đủ lâu, mình phải đủ to, mình đủ thỏa mãn với bản thân mình, lúc đó mình mới quan tâm đến đối tác được. Nó là cái vấn đề về logic thôi. Chứ khi mà tôi không đủ lâu và tôi không đủ tự tin, tôi không đủ to về bản thân mình thì lúc đó hơi đâu mà tôi quan tâm đến đối tác nữa. Và tôi cũng không có đủ khả năng để quan tâm đến đối tác. Bạn không thể nào thỏa mãn bạn gái được khi mà thời gian của bạn chỉ có 2 phút. Đó. Bù lại bằng foreplay vậy. Foreplay, nhưng mà foreplay vẫn là foreplay. Không có cái gì có thể thay thế được con kill của mình hết. Cái đấy phải công nhận. Cây stay thật. Mẹ hôm đấy mình làm mẹ bảo tay anh như ma thuật ấy. Thôi để em bú cu cho anh. Thì bú. Rồi em muốn con cu vào. Vào. Phọt mẹ ra. Tất cả thì gạt vào bố nghĩa mẹ luôn. Rồi. Nhưng mà câu hỏi hay hơn là cái chuyện tiếp theo nè. Sau khi mà đối tác thỏa mãn rồi, đối tác happy rồi, đối tác rất là ok với mình rồi, thì lúc đó nhu cầu gì tiếp theo? Trải nghiệm gì? Nhiều cái mới. Cụ thể hơn coi. Tăng cảm xúc hay. Đây. Câu mà nó liên quan đến fantasy của Giang nè. Thử khách sạn mới. Trời, bãi cỏ. Trời, bãi cỏ. Rất là hay. Thật ra những cái thứ đó để làm gì? Những cái thứ mà BDSM rồi, những cái thứ mà Tuấn nói là ngoài trời rồi, tất cả mọi thứ. Cái nhu cầu lớn nhất của cái việc đó là để làm gì mọi người biết không? Chính xác. Thỏa mãn nhu cầu của mình, chứ không phải của đối tác nữa. Nhu cầu của mình mọi người cứ nghĩ là ra là xong rồi, nhưng mà thật ra không phải như vậy. Cái cảm giác trống rỗng khi mà mọi người ra rồi á, cái cảm giác mà thiếu hụt, mà khó khăn, thất vọng khi mà mọi người ra rồi á, thì sau đó mọi người sẽ xuất hiện cái nhu cầu là mình gọi nó là kéo dài cực khoái. Giờ nói đơn giản như vậy nha. Cái thời gian cực khoái của một người đàn ông là khoảng bao nhiêu lâu? 6 giây, ok. Cho 5 giây đi, 5 giây cho dễ tính ha. Rồi. Vậy thì mọi người tưởng tượng nhé. Nếu mà thật ra tất cả các thời gian mà mình chuẩn bị, mình foreplay, mình tất cả ABCD đó, đối với mình á, cái đỉnh cảm xúc nó là chỉ có 5 giây đó thôi. 5 giây nó đem lại cái cảm xúc mạnh mẽ và tuyệt vời nhé. Nhưng mà bởi vì 5 giây nó quá ngắn đi, không đủ. Thực sự là khi mà các bạn đã vượt qua những cái tầng ở dưới rồi á, các bạn thấy 5 giây đó là không đủ. Hoàn toàn không đủ. Cái câu hỏi mà các bạn đang tìm kiếm á, đó chính là nếu 5 giây đó nó thành 5 phút thì sao? Có cách nào để 5 giây thành 5 phút không? 5 giây so với 5 phút nghĩa là sao? 5 giây so với 5 phút gấp mấy lần ta? 60 lần. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là một người nếu mà khi họ làm tình, họ có thời gian cảm xúc, họ có cái cảm xúc lên đỉnh là 5 phút. Vậy thì có phải là bằng cái cảm xúc của người khác làm tình 60 lần không? Một người làm tình 1 lần nhưng mà đem lại cái chất lượng bằng người khác làm 60 lần cảm xúc của mình nha, để đối tác qua một bên. Đó chính là cái câu hỏi các bạn sẽ phải trả lời khi mà các bạn đang ở cái cấp độ là các bạn thỏa mãn bên kia rồi, nhưng mà mình không biết mình tìm cái gì tiếp theo. Sau khi mình làm được cái chuyện đó rồi, còn câu hỏi gì hay hơn nữa không? Còn tầng nào cao hơn nữa không? Còn nhiều tầng hay ho lắm. Nhưng mà đa số mình thấy mọi người đang vướng ở cái tầng thứ tư. Nghĩa là làm cách nào để
tăng cường cái trải nghiệm tình dục của mình lên để cho mình cảm thấy cái từ hồi nãy của Giang gọi là finish với lại complete á. Thực ra finish nó là xong, còn complete á, ở trong tình dục nó gọi là đủ đầy. Đủ và phải đầy. Thì lúc đó mình mới cảm thấy thật sự happy, cảm thấy thỏa mãn và đủ đầy sau cái lần quan hệ đó. Và đây là cái con đường mình phải đi một mình. Chứ không có đối tác nào giúp được mình hết đó. Tất cả những cái thứ mà anh em hỏi về ở cái fantasy nè, tôi muốn cô ấy guide tôi nè, tôi muốn làm slave nè, cô ấy làm master, tôi muốn cô ấy đái vào miệng tôi, thậm chí là ị vào miệng tôi, để làm gì? Để làm tăng cái, để trả lời cái câu hỏi đó đó, để tăng cái cảm xúc khoái cảm của họ lên. Nó đơn giản vậy thôi. Và thật ra là người ta đã trả lời được cái câu hỏi này cách đây mấy ngàn năm rồi. Rất là dã man luôn. Sau khi mình tìm hiểu rồi, má ơi, tiền nhân mình kinh khủng quá, họ tìm ra rồi. Sau khi mà mình xử lý được cái vấn đề mà cực kỳ thỏa mãn luôn rồi, lúc đó là hai người cực kỳ thỏa mãn luôn rồi á, thăng hoa với cả hai người á, thì lúc đó xuất hiện một cái nhu cầu khác tuyệt vời hơn cả làm tình. Ở lúc đó chúng ta bắt đầu thoát ra khỏi cái phạm trù làm tình, mặc dù là nó vẫn là sex. Nó là chuyển hóa năng lượng tình dục. Lúc đó chúng ta sẽ có một cái nhu cầu như vậy nè. Đây là những cái thứ mà những người làm business, đây là cái câu hỏi của những người hay làm business, đó là gì? Mọi người có để ý thấy là những cái người CEO, những cái người làm chủ doanh nghiệp, những cái người gì, họ có cái khả năng làm việc cực kỳ kinh khủng không? Gấp 5, gấp 10 lần người khác. Khi mà mình nói chuyện với họ, mình nói chuyện một hồi tự nhiên cảm thấy có lửa cháy trong tim, được truyền cảm hứng, được truyền rất là nhiều thứ. Và họ, bản thân họ làm việc gấp nhiều lần so với cấp dưới của mình. Cái năng suất, cái hiệu suất của họ làm việc cực kỳ tuyệt vời. Ở đâu ra? Bây giờ tôi muốn làm, tại sao họ muốn hiểu tại sao họ làm được và làm thế nào để tôi làm được giống như họ. Cái đó mới quan trọng. Anh đi theo cái trường phái là giải quyết vấn đề, solution, phải có giải pháp. Còn khi mà mình nói khi mà mình nói, cho dù mình hiểu là cái bước đầu tiên, nhưng mà sau đó phải có solution mới được. Chứ còn khi mà mình hiểu vấn đề mà mình không có giải pháp thì nó uổng thời gian của mình quá. Khi mà mình chuyển hóa được cái năng lượng thành công á, thì mình sẽ có năng lượng để làm những thứ khác nữa. Bởi vì sao mọi người biết không? Bởi vì á, khi mà nghe cái câu chuyện của bạn của Giang á, suốt ngày mà một ngày làm 3 lần á, suốt ngày chỉ nghĩ đến chuyện đó không á, thực sự là đó là cái điều rất là tuyệt vời của tuổi trẻ, điều rất tuyệt vời của năng lượng tuổi trẻ. Nhưng mà nếu cái năng lượng đó, thay vì các bạn phí phạm đi qua những cái đó đó, các bạn giữ nó lại và các bạn chuyển hóa nó là một điều cực kỳ kinh khủng luôn, vô cùng kinh khủng luôn. Ở trong phương Đông á, họ gọi cái năng lượng này là cái gì các bạn biết không? Họ gọi nó là sinh lực. Sinh lực là lực của sự sống, là năng lượng của sự sống. Sinh lực nghĩa là làm sao? Khi mà khoa học người ta phân tích ra cái tinh dịch của mình á, người ta chỉ thấy đó là một mớ protein, rồi vitamin, rồi chất kẽm, ABCD các kiểu. Nhưng mà đối với con mắt của người phương Đông á, tinh dịch nó là năng lượng của sự sống. Năng lượng nó mạnh đến cỡ nào? Nó mạnh đến cỡ mà bây giờ mình lấy tinh dịch của bất cứ một cái thằng nào trong đám của mình, một lần xuất tinh ha, mình lấy cái mớ tinh trùng đó mình đi thụ tinh, thì 18 năm sau xuất hiện một cái thành phố Sài Gòn. Có nghĩa là cái lượng tinh trùng của chúng ta một lần xuất tinh á, đủ để thụ thai ra được dân số của Sài Gòn một lần. Thì cái năng lượng sự sống của nó mạnh mẽ, nó kinh khủng đến cỡ nào. Yeah. Rồi bây giờ quay lại cái tháp nhu cầu. Ai nhớ cái đỉnh cao nhất của tháp nhu cầu là cái gì các bạn? Không, tháp nhu cầu Maslow á. Chứng tỏ bản thân. Còn mình thì mình gọi nó là gì? Chứng tỏ bản thân thì nó có nhiều nghĩa lắm. Mình gọi nó là cái gì? Mình gọi nó là thay đổi thế giới. Họ ở cái đỉnh đó họ sẽ thay đổi thế giới theo ý muốn của bản thân mình.
Và đó là điều Mark Xuân đang làm, đó là điều ông chủ của Amazon đang làm, điều Bill Gates đang làm. Họ sử dụng cái tài nguyên, cái nhân lực, vật lực, tài lực của mình để thay đổi thế giới theo cái cách mà họ muốn, đúng không? Thì ở cái mức độ đó, muốn làm được cái chuyện đó, muốn làm được cái chuyện mà thay đổi thế giới theo cách mình mong muốn á, thì cái năng lượng, cái năng lực làm việc của họ phải gấp bao nhiêu lần người bình thường. Nếu một người bình thường không thể nào làm được chuyện đó, cho dù bạn có giàu, có giỏi như là những người đó, bạn cũng không thể nào làm được chuyện đó với cái năng lượng của một người bình thường. Thật sự luôn. Nếu có một ngày mà cái câu chuyện mà làm vua một ngày xảy ra đi, các bạn lên ngôi vua, các bạn làm một ngày đi, đảm bảo là sau một ngày làm là các bạn sụp đổ luôn. Đảm bảo các bạn luôn. Các bạn không thể nào đáp ứng được cái yêu cầu của cái công việc đó. Cho nên nếu thật ra cái tháp nhu cầu về sex á, khi mà các bạn đạt đến cái đỉnh tháp nhu cầu về sex á, đó chính là cái key của cái năng lực làm việc tuyệt vời và cái hiệu suất tuyệt vời đó. Khi các bạn chuyển hóa năng lượng được thì các bạn sẽ có đủ năng lượng được để các bạn thay đổi thế giới. Nãy là Giang nói là có một người bạn mà ngày nào nghĩ tới sex á, may là người ta có bạn gái để giải tỏa. Còn ví dụ như anh nói là muốn thay vì để gọi là giải tỏa, có bạn gái giải tỏa, mình dùng cái gọi là cái năng lượng đó để làm việc hiệu quả, giống như một người CEO mà có khả năng làm việc cấp 3, cấp 4 là người bình thường. Ví dụ như có một người mà kiểu như không có ở đâu là giải tỏa mà bức bách đó anh, thì lúc đó sao làm việc được? Cái bản thân em cũng vậy. Tức là cái năng lượng đấy nó luôn có sẵn. Như anh Khôi lúc có nói là cái nhóm tinh trùng của mình nó tạo ra cả thành phố. Đấy là sự sống. Còn nó tắc ở đâu thì đây là chuyện mỗi người phải giải để điều hòa nó. Như lúc em có nói là để lâu nó ứ cả ở cái vùng xương chậu này, ứ ở vùng ở phía dưới này. Bây giờ làm sao để đẩy nó lên đầu của mình, đẩy nó xuống bụng mình. Thì đấy là cái việc thực hành những cái bài kiểu thiền rồi yoga. Thì cái đấy là một cái môn họ tập rất là nhiều để có thể điều hòa cái đấy, dựa trên đầu tiên là hơi thở, sau đó là những thứ khác kiểu âm thanh. Thì như thế em không nói sâu về, em chưa có chuyên môn cái đấy và em cũng chưa học sâu về cái đấy, chỉ là em đang biết cái lý thuyết đấy và mình đang tập từng bước một. Và có thể trong tương lai thực sự là như cá nhân em thì em cũng đã tính là tìm nơi uy tín để bắt đầu học bài bản.